Từ xưa đến nay, trong các tác phẩm văn học hay thơ ca đều sử dụng những con đường để viết lên tiếng lòng của tác giả. Riêng Phi Tiễn đã lái xe qua rất nhiều đoạn đường trong sự nghiệp ca hát của mình. Những chuyến đi được gom góp lại trong tim óc, những đoạn đường mà hai vợ chồng có thể nhỏ to tâm sự với nhau, từ chuyện ca hát cho đến chuyện đời sống, quê hương, đất nước, thuở ấu thời và con người trong mọi xã hội. Vì lớn lên tại Hòa Lan nên cộng đồng thuyền nhân hay người châu Á cũng rất thưa thớt, nên Ái Ni thường thích nghe những câu chuyện thời Phi Tiễn và gia đình mới định cư tại Hoa Kỳ. Thật sự thì mỗi lần Ái Ni hỏi như vậy thì Phi Tiễn cũng không biết phải bắt đầu từ đâu, vì những kỷ niệm đẹp rất nhiều khi lớn lên trong cộng đồng người Việt tị nạn cộng sản. Trong một xã hội mới, với ngôn ngữ và phong tục tập quán mới, các cô chú và gia đình cũng như gia đình của Phi Tiễn lúc đó phải bắt tay vào những nghề nghiệp hay những việc làm, bất cứ việc gì có thể mang lại nguồn thu nhập cho gia đình, bên cạnh số tiền an sinh xã hội lúc đó rất khiêm tốn như ship báo, cắt cỏ, rửa chén tại các nhà hàng, và xong rồi chiều về thì mới đi học sinh ngữ. Lòng tự trọng và lòng chịu thương chịu khó của các cô chú rất cao, nên sự thành công đến rất nhanh. Cho dù vất vả nhưng ai cũng thấy rất vui và tự hào vì đã làm nên từ những bàn tay của chính mình, chứ không phải ăn cướp của ai, và nhất là ăn cướp của đồng bào mình. Sự thành công của cộng đồng tị nạn cộng sản sau gần nửa thế kỷ đối với Phi Tiễn và Ái Ni, nó vẫn luôn vững mạnh. Hàng lớp những thế hệ trẻ bây giờ với học thức và học vấn cao nên vẫn vươn cao lá cờ thiên của cha ông khắp nơi trên thế giới. Là những người trẻ lớn lên tại hải ngoại, phần lớn đã chịu sự ảnh hưởng bởi văn hóa của phương Tây. Nhưng dòng máu Việt mang trong tim đã luôn thổn thức, kêu gọi và dẫn bước cho mình đến với bản chất con người Việt Nam của mình, ngày một gần hơn, mãnh liệt hơn. Bản thân mình luôn nghi vấn, đặt ra những câu hỏi về bản sắc dân tộc và dần đưa đến câu hỏi tôi là ai? Điều này rất quan trọng đối với Ái Ni và Phi Tiễn nói riêng, và chắc chắn là với nhiều người trẻ khác nói chung. Nhưng để tìm ra câu hỏi tôi là ai thật sự cũng không khó khăn lắm nếu mình chịu tìm hiểu về nguồn cội của mình. Ái Ni và Phi Tiễn là con cháu của cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa, một thể chế dân chủ tự do, và quan trọng nhất ở đây là không bị cầm tù tư tưởng dưới chế độ này. Trên hết, đó cũng là một sự chọn lựa ở nơi chính bản thân mình muốn trở nên một con người như thế nào. Ái Ni và Phi Tiễn được may mắn đến với con đường nghệ thuật với dòng nhạc vàng bất hủ của Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975. Kho tàng âm nhạc của miền Nam Việt Nam rất giàu đẹp, từ tư tưởng văn hóa nghệ thuật đến nền tự do nhân bản của con người và dân tộc Việt Nam Cộng Hòa thời bấy giờ. Thư nữ bất tri vong quốc hận, cách gian do sướng hậu đình hoa. Tạm dịch rằng, thương nữ biết chi sầu mất nước, cách sông hát khúc hậu đình hoa. Bởi lẽ Phi Tiễn và Ái Ni không phải sanh ra ở bên Tàu và cũng không phải là ca kỹ nữ thời nhà Đường, mà chúng tôi là những người con mang dòng máu Việt Nam Cộng Hòa. Thời nay ca sĩ không còn là sướng ca vô loại như người xưa thường nói, vì ca sĩ ngày xưa không được xếp vào thể loại nghề nghiệp trong dân gian. Nhưng ca sĩ thời nay là một nghề nghiệp rõ ràng và theo tên gọi của nó. Ca sĩ là một người phải có phong cách, tài năng trên sân khấu và phải có tư cách, đạo đức, học vấn và học thức trên và dưới sân khấu. Phi Tiễn không kể những yếu tố về người ca sĩ vì muốn tự cao khoác lên người mình những danh hiệu nặng nề đó, mà vì Phi Tiễn chỉ muốn tự nhắc nhở mình là một ca sĩ của cộng đồng tị nạn cộng sản, phải có trách nhiệm với những danh từ trên mà người xưa đã để lại cho mình, không ngừng cố gắng gìn giữ bản thân, và trên hết là không ngừng mang lời ca tiếng nói nhỏ bé của mình đến với cộng đồng người Việt tự do khắp nơi. Cố gắng để lời ca của những nhạc sĩ một thời Việt Nam Cộng Hòa đến được với cả đồng bào của mình tại quê nhà.
Với sức mạnh của truyền thông và Internet thời nay thì quá dễ dàng để chạm được tới khán giả ở nhiều nước tự do trên thế giới. Thế nhưng sự tự do này vẫn là một điều quá xa xỉ đối với người Việt Nam tại quê nhà. Dẫu biết đường hướng và lý tưởng mình chọn sẽ dẫn mình đến những nẻo đường có rất nhiều chông gai, nhưng không hổ thẹn với bản thân mình. Hồn thiên sông núi nước Việt. Không ai có quyền tước đi nguồn gốc của một người dù người đó có ở đâu đi chăng nữa. Những thái độ chửi bới, xóa bỏ danh tánh cũng như bài viết của Huỳnh Phi Tiện trên Google, hay chặn YouTube, chặn Facebook, phân biệt, kỳ thị, hăm dọa và còn nhiều thứ khác sẽ không làm cho tiếng nói cũng như tiếng hát này phải im lặng trước cái ác. Nhưng những gì Phi Tiện và Ái Nhi phải chịu đựng bao năm qua cũng không bằng một phần nhỏ của những người đồng bào đang lên tiếng cho công lý, lẽ phải và tự do. Họ đang phải bị tù tội, thanh toán, ám sát, đe dọa mạng sống và gia đình ngay chính trên quê hương đất nước mà họ đang bám lấy, nâng niu và yêu thương. Nếu ai đó đã chọn cho mình một con đường gọi là trung lập và không muốn dính líu đến chính trị, ở đây mình muốn nói đến âm nhạc và nghệ thuật. Cái mà họ thường nhắc nhở mình là âm nhạc, nghệ thuật, phi chính trị. Đối với Ái Nhi và Phi Tiện thì điều này quá mâu thuẫn. Bởi vì khi đã chọn hát hay nghe nhạc vàng của Việt Nam Cộng Hòa trước 1975, người đó đã chấp nhận tư tưởng nhân bản tự do của Việt Nam Cộng Hòa. Một câu nói nổi tiếng của ông Desmond Tutu: If you are neutrals in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressors. Khi bạn chọn trung lập trong một hoàn cảnh bất công thì bạn đã chọn phe của kẻ đàn áp. Nên sự trung lập này dẫn đến sự chống lại đồng bào mình. Im lặng là thỏa thuận đó. Nhà đấu tranh cho tự do dân chủ Martin Luther King Jr. có nói: In the end, we will remember not the words of our enemies, but the silence of our friends. Đến cuối cùng, chúng ta sẽ không nhớ những lời nói của kẻ thù, nhưng chúng ta sẽ nhớ sự im lặng của những người thân quen. Đối với Ái Nhi và Phi Tiện, nghệ thuật phải có sự tự do trong tư tưởng, tự do sáng tạo và sáng tác. Đó là yếu tố quan trọng nhất để diễn đạt cảm xúc khi trình bày bài hát của mình. Với niềm đam mê cho con đường nghệ thuật ca hát mà mình đã chọn, Ái Nhi và Phi Tiện luôn cố gắng hết sức để gửi đến cho quý khán thính giả khắp nơi những tác phẩm âm nhạc tốt nhất với hoàn cảnh và khả năng mà mình có. Sự mong muốn phần nào gìn giữ được hình ảnh của cha ông và các cô chú, và trong đó là lòng ước mơ những tác phẩm này sẽ có sự ảnh hưởng tốt đẹp cho thế giới mình đang sống, như tình cảm và thông điệp của các tác giả đã viết nên những ca khúc. Sau những MV là hình ảnh của hai vợ chồng cùng anh đạo diễn quay phim cũng là một người bạn rất có tấm lòng. Mỗi bài hát chỉ không đầy 5 phút, nhưng ba người phải chịu rất nhiều vất vả. Tất cả đều đã làm nên từ đôi bàn tay và công sức của mình. Nhưng sau những sự vất vả này là biết bao nhiêu sự yêu thương, ủng hộ thật sự của khán giả. Tình thương này của các cô chú bác, anh chị em cho Ái Nhi và Phi Tiện thấy tất cả chúng ta đều có cùng nhịp đập của trái tim, và nhất là cùng chung một chí hướng. Hôm nay là mình về tới Melbourne rồi, và mình hát là còn được tặng sách nè, tặng sách, rồi tặng đồ để phone, tặng 2 cái bông, rồi tặng 2 cái cup uống trà, rồi hoa, rồi cái này là vui nhất nè, được tặng khoai lang và bánh. Cưng dễ sợ, nhưng mà hai đứa đã bệnh rồi, không biết có ăn nổi hết không. Mà cô nướng khoai lang cô đem cho mình đây nè, rất là dễ thương. Hai đứa bệnh nhưng mà khoai lang không? Hát cũng ok. I love you, Besa. I love you.